Mitsubishi Destinator. Là Mitsubishi Destinator đã chính thức ra mắt tại triển lãm GIIAS 2025 ở Indonesia. Đáng chú ý là Indonesia không chỉ là nơi ra mắt, Vâng, mà còn là nơi sản xuất xe này để xuất đi nhiều thị trường khác nữa. đúng rồi. Xuất đi nhiều nơi lắm, bao gồm cả Đông Nam Á, tất nhiên là có Việt Nam mình rồi. Rồi Nam Ái, Mỹ Latin, Trung Đông, Châu Phi nữa. Đây là mẫu xe chiến lược toàn cầu thứ 3 mà họ sản xuất ở Indonesia, sau Xpander và X-Force. Điều này cho thấy là thị trường Đông Nam Á quan trọng thế nào với Mitsubishi. Nghe nói là dự kiến tháng 12 này có thể về Việt Nam đấy. Nhanh thế cơ à? Em nghe nói xe này định vị phân khúc C, nhưng mà lại là xe 7 chỗ thực thụ đúng không ạ? Kích thước cụ thể thì sao nhỉ? Chính xác là xe SUV 7 chỗ. Kích thước thì dài 4m68, rộng 1m84, cao 1m78. Nhưng mà cái ấn tượng là trục cơ sở 2m815. Ồ, So sánh nhanh nhé, thì nó ngắn hơn và hẹp hơn CR-V một chút xíu thôi, nhưng lại cao hơn. Và đặc biệt là cái trục cơ sở ấy, dài hơn CR-V tới 11cm lận. 11cm luôn. Thế thì không gian bên trong nhất là hàng 2, hàng 3. Chắc chắn rồi. Hứa hẹn là rất rộng rãi, gần bằng xe cỡ D luôn. Cái thiết kế kiểu hình hộp nó cũng giúp tối ưu không gian bên trong nữa. Bán kính quay vòng cũng ổn, chỉ 5,4 mét. Vâng, trục cơ sở như vậy là dài hơn đáng kể so với mấy đối thủ hạng C khác như Tucson hay CX-5 rồi. Còn ngoại hình thì sao anh? Vẫn phong cách Mitsubishi chứ? Vẫn là ngôn ngữ Dynamic Shield quan thuốc ở đầu xe. Nhưng mà cái lưới tản nhiệt đa tầng thì có thêm họa tiết tổ ong, nằm giữa một lớp acrylic trong suốt, trông cũng khá là mới lạ. Vành thì 18 inch. Sẽ còn đuôi xe. Đuôi xe thì họ gọi là triết lý Hexagon Horizon. Nghe bảo lấy cảm ứng từ Pajero. Điểm nhấn là cái đèn hậu LED hình chữ T đặc trưng. Bên trong xe thì sao ạ? Có những trang bị nào nổi bật để cạnh tranh trong phân khúc giờ đông đúc thế này? Nội thất thì có vẻ được đầu tư kỹ đấy. Bảng điều khiển bọc vật liệu mềm này. Điểm nhấn chắc là màn hình giải trí trung tâm, khá lớn, 12,3 inch. Wow! Với màn hình lái kỹ thuật số 8 inch. Mitsubishi còn hợp tác với Yamaha làm hệ thống âm thanh Dynamic Sound Premium 8 loa nữa. Âm thanh Yamaha 8 loa luôn. Vâng. Rồi có cả cửa sổ trời toàn cảnh, đèn viền nội thất 64 màu. Và một cái rất quan trọng với xe 7 chỗ là cửa gió điều hòa riêng cho hàng ghế thứ 3. Cái này là điểm cộng lớn đấy. Màn hình 12,3 inch, âm thanh Yamaha, cửa gió hàng 3. Nghe hấp dẫn quá nhở? Thế còn tính thực dụng thì sao ạ? Ví dụ như chỗ để đồ cho gia đình chẳng hạn. Cái này thì họ cũng tính toán kỹ. Khá nhiều hộp chứa đồ nhỏ bố trí khắp xe. Có cả cái bàn gập nhỏ sau lưng ghế trước, cũng tiện. Mỗi hàng ghế đều có cổng sạc USB, cả loại A và loại C luôn. Tiện quá nhỉ? Hàng ghế 2 thì gập được 40-20-40, linh hoạt. Hàng ghế 3 gập 50-50. Quan trọng là cả hai hàng ghế sau này có thể gập phẳng hoàn toàn xuống sàn. Gập phẳng luôn à? Đúng rồi, tạo thành một mặt phẳng rộng để chở đồ. Cái này chắc các gia đình thích đi dã ngoại hay cần chở nhiều đồ sẽ rất thích. Vâng. Vậy còn trái tim của xe, Destinator dùng động cơ gì ạ? Xe dùng động cơ Mivec Turbo 1.5L. Công suất là 161 mã lực, 163 PS theo công bố và mô men xoắn là 250 Newton. Hộp số thì là CVT và dẫn động cầu trước thôi. Chỉ cầu trước thôi ạ? Em tưởng, mà hình như Mitsubishi có trang bị công nghệ hỗ trợ gì đó đặc biệt cho cầu trước phải không anh? Chuẩn đấy. Dù chỉ là dẫn động cầu trước, FWD, nhưng Mitsubishi trang bị cái gọi là công nghệ kiểm soát 4 bánh chủ động, AWC tích hợp. Nôm na là nó dùng các hệ thống điện tứ. Như là kiểm soát vào cua chủ động, AYC. Cái này sẽ can thiệp phanh bánh trước khi cần thiết, rồi kiểm soát lực kéo, kiểm soát động cơ, trợ lực lái, để giúp xe ổn định hơn, bám đường tốt hơn, nhất là khi vào cua hay đi đường trơn trượt ấy. Ra thế. Xe còn có 5 chế độ lái nữa. Ướt, đường nhựa bình thường, sỏi đá và bùn lầy. Đây có thể coi là nỗ lực của họ để cải thiện vận hành mà không cần dùng đến hệ dẫn động 4 bánh AWD, vốn phức tạp và tốn kém hơn. Dạ. Một điểm nữa cũng rất được quan tâm đó là hệ thống treo. Chiếc Destinator này dùng loại treo nào ạ? Treo trước thì vẫn là McPherson quen thuộc, nhưng mà treo sau thì lại là dạng thanh dầm xoắn. Thanh dầm xoắn ạ? Vâng. Đây là điểm khác biệt so với nhiều đối thủ hạng C bây giờ, vì họ thường dùng treo sau đa liên kết multi-link, loại mà thường được đánh giá là êm hơn. Dạ đúng rồi. Treo thanh xoắn thì thường bị nghĩ là không êm bằng đa liên kết. Liệu cái việc tinh chỉnh kỹ lưỡng như Mitsubishi nói có thực sự hiệu quả cho đường xá ở mình không nhỉ? Đó chính là câu hỏi lớn đấy.
Mitsubishi thì họ khẳng định là đã thử nghiệm, tinh chỉnh rất nhiều để hệ thống treo này nó phù hợp với đường xá khu vực ASEAN, cân bằng được giữa ổn định và thoải mái. Nhưng mà trải nghiệm thực tế nó ra sao so với lý thuyết của treo đa liên kết thì, phải chờ lái thử mới biết được. Vâng, cuối cùng là về an toàn và công nghệ hỗ trợ lái đi ạ. Xe có gói ADS hẳn là đầy đủ, tên là Mitsubishi Motors Safety Sensing hay MMSS. Nó bao gồm những thứ như là ga tự động thích ứng này, cảnh báo va chạm trước, cảnh báo điểm mù, cảnh báo phương tiện cắt ngang khi lùi, đèn pha tự động, rồi thông báo xe phía trước khởi hành, camera 360 độ nữa. Khá đầy đủ đấy chứ. Vâng. Bên cạnh đó thì tất nhiên là có khung xe RISE cứng vững và 6 túi khí. Cái con máy tính năng kết nối thông minh thì sao ạ? Có không anh? Có chứ. Xe có khả năng kết nối với tổng đài khẩn cấp, tức là nếu túi khí bung thì nó tự động báo, hoặc mình có thể gọi SOS thủ công. Người dùng còn có thể kiểm tra xe qua điện thoại nữa, xem còn bao nhiêu xăng, xe đang ở đâu, thậm chí là bật điều hòa từ xa trước khi lên xe. Hay quá! Vậy tóm lại, chúng ta có một chiếc CU SUV 7 chỗ mới với điểm mạnh là không gian có vẻ rất rộng rãi, danh sách trang bị tiện nghi và công nghệ khá là dài, động cơ tăng áp, và dù là cầu trước nhưng cũng có những công nghệ hỗ trợ lái đáng chú ý. Rõ ràng là một đối thủ đáng gờm sắp tới đấy nhỉ? Chính xác. Một sản phẩm rất đáng quan tâm cho phân khúc. Và có lẽ cái câu hỏi để ngỏ thú vị nhất là liệu cái sự kết hợp giữa kích thước lớn này, nhiều trang bị này và hệ thống treo sau thanh dầm xoắn mà họ nói là đã tinh chỉnh đặc biệt đấy, nó có thực sự mang lại một trải nghiệm lái và sự thoải mái khác biệt hay không? Liệu nó có đủ sức cạnh tranh sòng phẳng, thậm chí là vượt trội hơn các đối thủ dùng treo đai liên kết trên những cung đường đa dạng ở Việt Nam hay không? Cái đó thì chắc phải chờ trải nghiệm thực tế mới trả lời được.